Rồi thưa quý vị các bạn, thôi hôm nay thì lại tiếp tục gặp một kỳ nhân nữa, một kỳ nhân dị sĩ nữa. Và mình tin chắc rằng là chắc cũng ít người biết tới thầy Nguyễn Trường ha, anh Nguyễn Trường, giảng viên. Dạ. Dạ, dạ thưa anh, em chỉ sợ anh không tham gia thôi anh. Mà giờ em đang nghĩ là sẽ làm cái show cho anh là ở đâu á. Có khi là lên tới cả nhà hát thành phố làm. Mình có giới thiệu với các bạn về cái bộ tù va của mình làm bằng tre này này. Cái này nguyên gốc của nó là bằng sừng trâu ha. Nó quá bằng tay của mình thì mình biến nó thành một cái nhạc khác. Dạ. Đấy, những cái âm thanh. Ủa cái này là đây là những cái tù va của dạ. tu trưởng mà ở trong buôn làng. Dạ. Đây các bạn sẽ nghe cái tiếng của nó này. Ủa anh thổi qua cái gì ta? Có một cái khe đúng không anh? Cái lám đó, đừng rơi vào cái lám nữa. Đừng. Nào. Nó có lưỡi đây nè, Ô. Thử thổi được. Có đen là phần thứ từ vậy mình cải tiến qua cái sừng của bò tót. Dạ. Thì cái tiếng các bạn sẽ nghe nó sướng hơn. Dạ. Rồi hay quá anh. Là cái này anh chế sau này đúng không anh? Vâng, tất cả cái đó là mình độc đáo à. Nguyên gốc của nó là cái đó là nguyên gốc của nghề nhân làm này. Đây các bạn thấy nguyên gốc của nghề nhân làm. Thì của họ làm thì nó rất là nó có cái gì đó mình về mặt thẩm mỹ mình chưa ứng làm đúng không? Dạ. Cái này cũng vậy. Dạ. Họ cũng tầm từ gỗ đúng không anh? Đó. Dạ. Không, chính ra làm cái sừng nè, cái sừng cái sừng mới hay. Dạ đúng. Cái sừng trâu nghệ này hả? Nó còn nhiều cao độ, cho nên là ví dụ là pha bị rê trên nước pha. Dạ. Ồ. 3 cây với 3 cao độ khác nhau thì là đủ một bài nhạc. Dạ. Ôi ơi. Nhưng mà giờ cả các bạn xem với mình là đang rất ít đúng không? Dạ. Thì về đây thấy nhiều hơn. Dạ. Bữa xem đến báo thì đâu có thấy được hết đâu, phải đến tận nơi rồi quay video mới thấy được. Dạ, nhưng mà cho tới giờ hôm nay là anh chế tác được bao nhiêu nhạc cụ rồi anh? Cái đâu đếm mà anh đâu có đếm. Trong mình thì dạ. Mình chỉ làm những cái mà người ta chưa làm đó. Dạ. Giờ với cái kipa này. Nó bị cái này cái tiếng gọi là gì anh? Kipa. Ki là sừng. Dạ. Pa là vỗ. Kipa là một cái nhạc cụ vỗ vào cái sừng rồi đó. Dạ, vậy. Thì kipa mình không làm bằng sừng thì làm bằng gỗ. Tre. Ủa này cũng tre luôn à? Tre, đây là cái ống tre đó. Ồ dạ. Nha. Từ đây gọi là grampa. Dạ. Gram là tre. Dạ. Pa là vỗ. Dạ. Bây giờ cái violon của mình là viogram. Cái chữ gram là có nghĩa là bamboo đó. Dạ. Bamboo violin. Gram là cái tiếng của Gram là tiếng dân tộc. Tiếng dân tộc. Dạ. Dạ. Mà các bạn nghe viogram tưởng cái nhạc của Tây thì gram là tre. Dạ. Viogram.
Violgram ha. Gram. Dạ. Ủa anh em hỏi anh tí, tức là nhân duyên nào mà anh về cái đất Tây Nguyên này? Thì cái thời kỳ mình học quốc gia âm nhạc từ 76 đến Dạ. 80. Dạ. Thì năm 81 thì thời kỳ là thời kỳ bao cấp mà. Dạ. Học ra người ta phân đi đâu là đi đó. Dạ. Thì phân một cái thì tôi lên Tây Nguyên, khi tôi lên đang hoang sơ chỗ mình đang ngồi đây là rừng rú mà. Ồ. Ở đây 40 năm trước. Dạ. Sau thì tôi về trường văn hóa nghệ thuật. Dạ. Từ cái trường sơ cấp đến trung cấp bây giờ là cao đẳng. Là cao đẳng rồi. Dạ. Sắp sửa lên đại học rồi. Dạ, nhưng mà giờ anh vẫn về tỉnh Giảng đúng không anh? Vâng. Dạ. Dạ. Về cái mảng đó là của tôi. Cái Dạ. mảng là té nữa rồi nhạc của chúng ta. Độc đáo quá. Vừa qua tôi có cái hội đồng anh. Dạ. Từ Hà Nội vào có mời tôi thỉnh giảng ở đi điền giả vào buôn cô thôn đó, để họ có cái cảnh nhà sang. Tức là họ đặt vấn đề là họ có một cái đoàn, bây giờ họ muốn cái đoàn đây họ trải nghiệm có sao mà trong vòng 1 tiếng là họ phải đánh được. Dạ. Tôi nhận lời Là anh phải dạy họ trong 1 tiếng phải đánh rồi, được. trong vòng 1 tiếng là đánh được. Dạ. Nếu các bạn muốn mình sẽ chỉ cho các bạn trong vòng 20 phút là các bạn đánh được một gian nhạc 7 người vậy đó. Dạ. 7 người. Thì sau khi mình làm xong thì Dạ. họ rất là hài lòng. Ồ. Thôi mình vô đi, rồi 7 người đi vô đây mình làm trong vòng 20 phút. Dạ. Rồi những cái nhạc cụ đáng kéo tương. Dạ vâng anh. Thôi chắc là em thôi mình chốt lại ha anh ha. Vâng. Thì anh thì em nghĩ chắc là trên cả phù hợp với cái tiêu chí của chương trình. Tại vì chương trình của em thì thật sự cũng có những cái người rất là tài năng, cũng rất lạ, cũng có gọi là kỳ nhân dị sĩ á. Dạ. Dị nhân. Dị nhân. Không, kỳ nhân dị sĩ. Dạ thì nhưng mà cũng có những người rất là đơn giản, những cái một cái chú đánh đàn thau, chế ra cái đàn thau, đánh còng vọng cổ, đi trên phà mấy chục năm mà đi sống nhờ tình thương thôi. Thì cái chương trình nó như vậy, để em nói trước, tại vì anh nó nói chung là sợ là tham gia thì nó không cùng không có đồng sàng với nhau đi thì thật ra cái chương trình em có nhân vật nó hơi đa dạng vậy. Dạ, nhưng mà anh thì thật sự em thấy là trên cả tuyệt vời. Là nếu mà em chỉ mong là anh nhận lời thôi, thì rồi em sẽ phải xuống để làm thêm rất là nhiều cái tư liệu, chất liệu về anh. Cái đó, vâng. Dạ, rồi cái thứ hai nữa là sẽ có một show, một cái show thực sự luôn dành riêng cho anh. Có thể lúc đó anh muốn mời bạn bè hay gì cùng biểu diễn chung hay là như nào, hoặc anh solo mình như thế nào, rồi vừa làm vừa giao lưu. Thì cái chương trình này là mình sẽ thứ nhất là mình có bán vé đàng hoàng, bán vé, nhưng mà tất cả cái số tiền bán vé đó thì để trao tặng cho toàn bộ nhân vật. Cái thứ hai nữa là các mạnh thường quân mà xem cái chương trình của em á, thì họ sẽ đóng góp rất là nhiều. Thì cái số tiền đó thì em sẽ trao hết cho anh. Bên cạnh thì chương trình cũng có cái phần kinh phí của chương trình nữa, nhưng mà cái phần mà gọi là thù lao, rồi em tổ chức một cái buổi hoành tráng. Tại vì có những người là họ không bao giờ họ đi biểu diễn, họ giống như cái em kể, giống như cái chú đàn thau đi trên phà suốt, người ta cho nhiêu cho. Nhưng bây giờ cái chương trình của mình nó phải làm cho người ta sẽ ủng hộ bằng cách người ta mua vé bao nhiêu tùy tâm để đóng góp cho cái nhân vật. Thì sau đó anh có thể dùng cái tiền đó, anh muốn tùy nghi sử dụng thôi, hoặc anh có thể đóng góp cho một phần cho thiện nguyện, hay là một phần anh cất giữ, hoặc là như thế nào đó thì tùy anh thôi. Dạ, cái mục đích chương trình nó nhân văn như vậy đó anh. Dạ. Thế giờ đây là dạ mình thì sức khỏe nó cũng được nhiều. Dạ. 1 tiếng tuổi cao sức yếu rồi. Thì làm được cái show nhỏ kiểu mình chơi ở trong nhà rồi. Xong cái tôi kéo thêm một em nhân tộc nữa. Dạ. Công đơn hát. Dạ. Vài bài rồi là chuyện được thôi. Dạ. Còn biểu diễn bằng vẽ rồi tôi không thích. Dạ. Tôi không thích. Dạ vâng. Vậy giờ nghĩ sao ta? Nghĩ sao để mời thầy được ta? Tức là để các bạn có thể làm một cái live show gì đó, có thể sử dụng cảnh của buôn làng
Trâu, không anh bò gì đó. không, hoàn toàn em có thể tổ chức một cái, em dựng một cái show, một cái chương trình mà trong phim trường cũng được đó, mà lấy cái bối cảnh giống như Tây Nguyên rồi anh biểu diễn. Nhưng mà vì cái chương trình này á, là toàn bộ cái số tiền đó là mình góp cho các hoàn cảnh, thì có thể với anh thì anh nói thôi anh không nhận cái này, anh trao tặng cho một cái gì đó, thì toàn bộ cái này là tụi em không phải bán vé để cho vì ban tổ chức, mà mình muốn mọi người phải đến xem với một cái tất cả là cái sự trân trọng. Mà vị trí đến xem là đâu? Dạ là khán giả. Không, nhưng mà ở chỗ nào, địa điểm ở đâu? Thì tụi em đang tính là một là tổ chức ở tại đây, hai là tụi em sẽ đưa anh lên phim trường của tụi em. Trường là chỗ nào? Dạ trên Sài Gòn á. Dạ. Còn nếu không thì mình ra trung tâm văn hóa tỉnh vậy thôi, tùy anh. Cái đó tiền sao đấy ha? Dạ cái đó mình bàn sau. Dạ. Thôi cho cái đấy bên còn mấy cái nhạc cổ trang nữa không? Rất là dễ thương. Dạ. Tất cả các bạn đấy cũng thích Despacito đúng không? Dạ. Cho cậu nhé. Cho cậu nhé. Lớn lắm. Dạ cơ mình được không cơ mình? Dạ quá được. Đây chiên gram, đây gọi là chiên gram. Chiên gram anh. Chiên gram tức là chiên tre. Chiên tre hả? Chiên bằng tre. Đó. Cái kia là chiên là chiên. Dạ. Gram là tre. Chiên gram. Cái chiên gram đó. Dạ. Dạ là đều tre hết. Hầu hết là các chế tác của anh, nhạc của anh là từ tre. Tại vì anh thích tre. Được rồi. Dạ. Huế. Tre Huế. Dạ. Sau đây các bạn sẽ nghe là bưu điện gram. Bưu điện gram. Dạ rồi quý vị các bạn thân mến, mọi người chắc là dạ ăn quýt đi, ăn quỵt. Chắc chắn là mình tin chắc là khi mà quý khán giả xem cái video này thì chắc chắn tất cả mọi người đều muốn thầy Trường Viogram thầy Trường Viogram của chúng ta sẽ xuất hiện một lần trên sân khấu của show diễn cuộc đời, đúng không? Nhưng mà đây còn là một hành trình rất là dài, mình phải thuyết phục. Bởi vì có vẻ như là anh thầy Trường cũng chưa hiểu được cái vụ bán vé. Thầy Trường đang lo là bán vé rồi tùm lum tùm la, nó rắc rối, không có đâu anh, nó đơn giản lắm. Cái việc mà bán vé nó chỉ là hình thức thôi, tức là khi em quay cái show này thì mọi người phải đăng ký đến xem. Mình không có làm nó quá lớn, mình làm ví dụ khoảng chừng 100 khán giả thôi. Đó thì khán giả đến xem thì họ phải để mà có thể đến xem, tức là họ phải đăng ký trước và họ tùy tâm họ đóng góp cho cái chương trình. Tại cái số tiền đó mình giúp cho những nhân vật có hoàn cảnh khó khăn. Tại vì có những nhân vật họ rất là khó khăn luôn, họ sống mà lang thang luôn anh, nhưng họ thật sự là họ là những cái tài năng đó. Thì có những trường hợp như vậy. Còn có một số trường hợp, ví dụ như hôm nay em nói chuyện với Itis á, Itis nói là Itis sẽ chắc là biểu diễn cũng tham gia rồi xong rồi, nhưng mà cái phần lớn thì trao tặng cho toàn bộ cái nhà nhà lưu trú sắc tộc, đúng không? Cho nhà lưu trú sắc tộc thì cũng tương tự như vậy thôi. Ví dụ anh thấy trường hợp nào mà anh thấy anh cần giúp hoặc là là con của nhà sắc tộc. Dạ đúng rồi. Nó lại nhân tin nó đưa cho mẹ nó. Dạ. Nhỏ tướng lại tôi đưa và tôi bên tương. Dạ đúng rồi. Thôi vậy á. Dạ. Tướng lại. Hoặc là anh cũng có một người bạn. Nếu như vậy thì trong cái chương trình đó thì được khoảng biểu đi là thích cỡ bao nhiêu tiết mục thôi? Dạ thưa anh, em nghĩ là tụi em chương trình nó một không tiết mục hoặc cỡ 5 phút. Dạ 1 tiếng 60 phút. Tiếng nào? 60 phút. Nếu mà luôn cả phần giao lưu này nọ này kia nữa thì nó có tầm nó khoảng khoảng 5 bài. Còn không á anh bây giờ em nghĩ vậy nè. 5 bài thôi.
nhưng mà sau đó mình có một cuộc giao lưu trải nghiệm, có thể cho khách lên họ đánh. Lúc là bên đến từ một em có cái ý này hay nè. Em mời anh về Huế làm trên sông Hương. Ủa trời. Dạ. Đấy, đánh violin trên sông Hương, trên cái du thuyền trên sông Hương thôi, xong. Để biểu điên thăm ông mẹ luôn chứ. Đâu có, dạ em không còn ăn ở đấy. Hay sông Hương, ôi ôi hơi bị đỉnh luôn. Hay đúng không anh? được đó. Đưa anh về sông Hương là làm một cái show trên sông Hương. mà lúc là tụi em là chèo thuyền đi theo nghe, hoặc là bơi theo. Bơi theo, dạ đúng rồi. Đứa nào biết bơi mới được coi show này. Vì lúc đó trên chiếc thuyền là nó rất là tức là ý em là sử dụng một chiếc thuyền rong á hả? Dạ. Thuyền rong, thuyền lớn luôn. Em sẽ thuê chiếc thuyền lớn nhất. Nhưng mà rồi có anh kết hợp với các cái, có thể mình kết hợp với các bạn ca Huế nữa tham gia vô hay như thế nào đó mình tính tiếp. Các bạn của anh, như cái show chính là anh, mình sẽ có một vài khách mời vào để hay như thế nào đó mình tính tiếp. Giao lưu thôi. Biết có vẻ biết thích hết. Dạ không thì ý nó đại ý là vậy đó anh chứ không phải. Dạ thưa anh. Mình cũng có điều kiện để về Huế. Trời ơi. Lâu rồi Anh nói với em muốn khóc luôn. Khó khăn á. Dạ đúng rồi. Dạ. Khó khăn cũng dạ. không có điều kiện về Huế. Dạ. Vì ba biết được Huế cũng có máy bay. Có đi xe không à. Dạ. Chị cũng người Huế luôn nè. Vâng. Dạ chị cũng Huế luôn, em nghe giọng em biết mà. Đó, dạ. Hát ca Huế hay lắm. Trời ơi. Vậy thì anh đàn chị hát. Kìa đó chị muốn hát là kìa đó, chị đang chị ra đây đây chị làm một câu nè. Dạ đưa cô kéo một dạ thôi hả cô. Cô nói cô khó tình lắm. Có phải uống bao đủ cái cừ cô mới hát được. Ôi trời ơi. Uống gì ạ? Uống rượu hả? Đó. Một ngày á là cô quất phải từ 2 tới 3 ly cối á. Em tưởng muốn 2-3 bình chắc. Một ngày 2 tới 3 ly cối. Không? Vậy anh, mình đi về Huế, làm một show ở Huế. Ok. Em trân trọng kính mời anh chị. Rồi. Mình làm có một buổi thôi. Rồi. Một buổi chiều thôi, buổi chiều tối gì đó. Rồi xong là coi như mà em mời anh chị đi 3 ngày 2 đêm. Cái khách đó là do Bưu Điện chiếu mồ hay sao? Dạ không thì dạ đúng rồi anh, là đó. Cộng đồng. Họ sẽ đăng ký. Dạ, họ đăng ký rồi, chưa kể là những người nước ngoài họ cũng sẽ đăng ký rất là họ gửi về rất nhiều. Nhưng mà thế này. Dạ. Sơ khởi thế này, tại vì mình có một ai học trò. Dạ được luôn. Tên là Imon Hờ Mốc, dân tộc ED chính gốc 100% luôn. Rồi. Lực giá các bạn thấy Bưu Điện đã đen như thế này rồi, nhưng mà cái Imon Hờ Mốc là đen hơn. Dạ. Được dần á. Dạ, đúng rồi dạ. Đó. Thì mình với em đây á là thường hay còn thỉnh thoảng hay chơi kiểu giống như gian rồi thôi. Dạ. Chơi kiểu không phải âm nhạc đường phố đâu. Dạ. Mà ngẫu hứng kiểu ngẫu hứng. Dạ. Cái nhà sang như vậy. Dạ. Đụng đóng lửa thế đấy. Rồi thui con ga mình nướng á, sau đó rượu cân, sau đó ngồi quanh như thế, rồi cả em ngồi quanh. Dạ. Em uống tàu chắc của hờ hen đi đó vậy, ngồi quanh thời này. Đấy cũng có thể đó là một cái bối cảnh anh, một cách đó. Và mình về Imon đó nó ngồi nó ôm guitar nó hát, nó cứ hát ngẫu hứng và mình cũng đệm theo ngẫu hứng bằng cái này. Thỉnh thoảng những cái câu nào mà sử dụng các cái làn điệu dân ca ai ray của ấy đế thì lúc đó mình đưa những cái này vào. Mình còn thích cái này mình giới thiệu điên lắm. Dạ. Càng ngồi càng ra nghe. Dạ càng ngồi càng ra. Mới giới thiệu các bạn, đấy là cái loại sáo vỗ. Điên nghe sáo vỗ chứ? Dạ chưa. Là cái sáo của Tây Nguyên mà nó không có lỗ gì cả. Tức là nó còn cái lỗ bấm thế này. Đó. Dạ. Nó là một cái ống thép bên trên này. Thì như vậy khi thổi cái đây á là mình thử sử dụng cái thập âm mình là chính bằng cách mình trần đít vô giấy cho cái này và rung thì rung ở đây này dứt đây này. Cho mình thổi thử một câu các bạn nghe.
vỗ tay. Sao nó nổi con nổi chứ cả, có lỗi chứ cả. Có toàn bộ các bạn nghe toàn bộ giai điệu của Tây Nguyên năm này hết. Được đó. Đây, sát vào này, sát vào. Dạ. Cái môi này vô cắm vào đến chỗ này. Đó, rồi. Không, giờ điên chỉ cần thổi đúng một nốt đó cho mình thôi. Điên cứ thổi vậy thế này. Dạ. Cứ thổi cho vậy đó. Bật mình đi cái phần giai điệu chưa? Lấy hơi chút. Đó, tức là hơi. giờ các bạn hình dung vì sao Cái này mà vui quá ta. các bạn hình dung vì sao mà mình 15 đến 20 phút mình vẫn có thể có một tiết mục được. Bửu điên ngồi mình được khoảng cầm 10 phút là có một tiết mục đàng hoàng. Dạ. Như Ôi, thế hay cái vậy. chương trình này hay quá. Anh là vô chương trình này xuất sắc luôn á. Không, bây giờ em hỏi anh tâm lại giờ là anh chọn Huế hay là anh chọn nhà sàn? Phải về Huế đi. Về đi. Huế đi nha. Vâng. Huế xong anh mời cái bạn kia luôn. Mời Cái cậu mà hay dạ, Imon Hơ Móc rồi đi. hay là sông Hùng, dạ Imon Hơ Móc. Dạ, Hơ Móc. Em thì là hơi móc. Idin hơi móc. Hơ Móc. Dạ nha anh nhận lời nghe. Anh giúp em rồi. Còn bây giờ nè, em thứ nhất là em không biết là anh có anh chế tác, anh có bán đàn hay không. Dạ, nếu được thì em xin phép em mua một cây để kỷ niệm. Viogram. Dạ, Viogram. Và nếu được thì em xin anh một cây này để em về tối em mỗi lần mà con em nó ngủ mà nó không lo ngủ, nó chơi game, em lấy này em thổi tu quýt cho nó vô. Dạ, mình Rồi em thổi, vợ em mà đi chơi mà lâu về trễ quá em cũng gọi em thổi. rồi giờ Bửu Điên có thể mình tặng cái này Bửu Điên. Dạ vâng. Và có thể là qua online mình hướng dẫn cho Bửu Điên trong vòng là khoảng 5 buổi là các bạn sẽ thấy Bửu Điên như một diễn viên để thực thụ ở Tây Nguyên. Dạ. Và không nghĩ rằng Bửu Điên là dân ở Sài Gòn về đây. Dạ. Hơi móc. Hay là mà ở đây. Dạ, Idin hơi móc. Được không? Được. Đó mình tặng bạn nha. Dạ em xin anh. Còn em xin phép được lát em xin phép được mua một cái đàn kỷ niệm. Đó, anh ha. Cái nào mà anh thấy mà nó ấy thì anh cho phép em. Đó, tại vì đi và giống như là mỗi lần đi vậy đó, đi công tác mà đi làm một cái chương trình là mình không mình kỷ niệm anh. Để dành. Em cũng lớn tuổi rồi, em cũng con gà luôn. Dạ. Em em 69. Dạ. Thưa chị em 69. Nhỏ anh dám. Dạ, em đây anh với anh Sơn là bằng nhau. Mấy người tuổi ga nó. Dạ, hóa trên núi. Dạ. Mấy người tuổi ga nó quả chiếu đâu á. Dạ. Khoái lắm anh. Hả? Rồi dạ. Dạ, tuốt ngày đi quay tầm bậy tầm bạ không hiểu. Dạ. Hay quá anh ơi. Rồi. Vậy anh hiểu rồi đúng không? Anh hiểu chương trình này phải không? Nó đơn giản, nói thật ra mình nói cái sân khấu lớn này nó ghê. Nhưng mà mình tổ chức một cái sân khấu nhưng mà nó phải trọng thị. Tức là đàng hoàng nghiêm túc. Tại vì nó không, mình không thể làm mà giống như hát giống như đi vô trong một cái quán rồi xong cái mình tổ chức rồi hát với nhau, nó không phải vậy. Mà mọi người đến là phải thưởng thức đàng hoàng và họ phải thật sự trân trọng cái đó. Thì cái chương trình này là em livestream 1 tiếng đồng hồ biểu diễn luôn cho nước ngoài trong nước họ cùng xem tại thời điểm đó luôn. Đó, và họ sẽ đóng rất là nhiều mạnh thường quân sẽ đóng góp. Nhưng mà mình sợ rất là đủ đô để có thể để tải đến những cái. Dạ, không anh, đủ dư đô. Riêng anh là dư. Mấy trường hợp kia em sẽ làm trước để anh thấy các trường hợp kia là họ không có nhiều chất liệu như anh luôn á, nhưng mà thực sự là em thấy là sao mà chưa có, em thấy chưa có ai giới thiệu. Nói chung là em thấy hơi uổng. Chắc hôm nay cái duyên á, nhân duyên được. Dạ, dạ. Dạ anh ha, anh hiểu rồi. Em có gì em mời anh chị đi Huế một chuyến. Đó, mình đi 4 ngày 3 đêm chơi luôn. 3 ngày 2 đêm hay 4 ngày 3 đêm gì đó.
Rồi mình có một bữa để mình quay thôi, còn lại là mình nghỉ dưỡng ở đó. Em mê Huế lắm. Em có nhiều chỗ nghỉ ngơi vui vẻ lắm. Cho các bạn đi lắng tầm đó hả? Dạ. Đến rơ cái chân của tường Khải Định. Dạ. Dạ thưa anh, dạ. Có gì mình gửi cho mấy đứa, phải gửi cái link của anh cho thầy xem. Gửi cái link mà anh lên anh hát ai ra sử Huệ. Nên là cái em hay gọi điện cho Trời, nhỏ này không biết tiếp thị gì hết. Ngồi đấy. Idin hơi mốc mà không biết giới thiệu Idin hơi mốc gì hết. Em một điên hả? Sao mà cái băng trong cao giọng ấy? Dạ. Dạ con rơi của em. Không rơi hả? Không biết em đi đâu lang thang mà rớt đâu không biết. Lấy cái số điện thoại của Điên hay là lấy của ai? Dạ, thì lát nữa em gửi số em điện thoại cho anh. Rồi còn các bạn thì đối với cái đầu mối thì các bạn này sẽ liên hệ với anh thôi. Dạ. Đây trợ lý, mấy bạn trợ lý sản xuất của em á. Dạ, còn em sẽ gửi riêng anh cái số của em. Dạ. Với lại em cũng gửi xuống anh một ít nước mắm, nước tương rồi em làm á. Dạ. Nước mắm ruốc rồi. Dạ, ngon lắm. Nước mắm ruốc Cori ngoài Huế. Dạ, em làm thêm kinh doanh thực phẩm nữa. Dạ, nhiều cái vui lắm. Dạ, đó là một cái mình kiểu là thuần duyên thì mình có thể làm được những cái thầy mà thật sự là không hiểu tại sao mà mình làm được những cái mà mình mong muốn, đúng dạ. không? Còn nó đến tại đâu sảng khoái đúng không thầy? Dạ. Dạ. Khả năng. Không, nó phải không. Anh đến giàu. Anh Đinh Dậu. Đến giàu. Dạ. Trưởng ban truyền thông xã hội. Trưởng ban truyền thông. Dạ. Facebook lẹ lắm anh, Facebook. Dạ. Ngồi vậy chứ là lên Facebook rồi đó, là nãy giờ hình em với anh là tràn ngập trên Facebook rồi đó. Dạ thôi vậy thôi, chắc xin chào tạm biệt quý khán giả ở đây nha. Mình ngồi nói chuyện với thầy chút xíu nữa là mình sẽ hành quân, sẽ đi xuống Buôn Hồ. Giờ đi Buôn Hồ nữa. Dạ, em xuống với em làm cái nhân vật tiếng rau ngày mai nè. Em đang làm chương trình mà. Dạ, em giúp mấy người bán hàng rong á. Em ra em bán phụ luôn. Bán phụ 1 tiếng đồng hồ rồi gây quỹ. Dạ, dễ thương lắm. Nếu mà em làm ở đây thì mà em sẽ mời anh ra anh xem của em coi như em tất tả em bán như thế nào. Dăm bữa là sao làm? Dạ, vẫn làm luôn anh. Dạ. Rồi, chắc chắn là quý vị các bạn sẽ rất ủng hộ để thầy Nguyễn Trường sẽ trở lại chúng ta trong show diễn cuộc đời. Còn bối cảnh ở đâu mình chưa biết nha. Dự kiến là ở Huế rồi đó. Thấy thầy cũng thầy em rồi đó, nhưng mà chưa biết làm sao. Thấy cái bụng là ưng cái bụng đó. Thấy cái bụng là ưng cái bụng. Thấy bụng là ưng cái bụng nữa. Dạ, cũng uống được thầy. Dạ, lại thích uống nữa. Cho nên là hôm nào chắc là phải tranh thủ. Dạ đúng dạ. Coi như là bây giờ ai muốn ở đây đi ra Huế xem thầy thì phải tự túc ra đó, phải không? Đấy. Giờ chúng ta nên đi Huế, vì Huế đang lụt mà. Dạ. Dạ. Nước đã gần chạm tới công trực tiên rồi. Dạ đúng. Để chúng ta ra đó mà chúng ta còn sống trở về, đó là một phước duyên của Chúa. Anh cũng công giáo? Không, tôi là Phật giáo. Phước duyên của Chúa. Dạ, chào tạm biệt quý khán giả. Rồi. Hay quá, hôm nay gặp được thầy Nguyễn Trường, thật sự là mình nghĩ may mắn. Đây sẽ là một trong những cái nhân vật rất là thú vị, một trong những cái câu chuyện rất là thú vị của show diễn cuộc đời, The Lifetime Show. Yes, I hope so. And the next time, if you are the show together, okay, and so everybody can listening or play bedroom, no problem. Yeah, I hope so. I know, I believe so. Yeah. I don't hope, but I strongly believe that. Good. Yeah.